Chào mọi người nhé, lại đến phần hài kịch rồi. Trước đây toàn nói về cách bố cục cho người đơn lẻ không có nền. Sắp đến tháng 4 rồi, cũng phải nâng cấp lên chứ nhỉ. Thế là lần này trở thành một bố cục song nhân đầy hoa lệ. Từ cách tô màu có thể thấy, tóc trắng và áo sơ mi trắng của nhân vật tình cảnh trong bối cảnh nhà tù u tối là một vùng khoảng trống lớn. Rất dễ khiến nó trở thành trung tâm thị giác, nhưng chơi của phần là chơi sự tương tác và căng thẳng. Sự căng thẳng của khung hình này chủ yếu đến từ hai đạo cụ trong tay nhân vật nền. Lúc này cần dùng một số kỹ thuật để đưa trọng tâm thị giác đến nơi chúng ta muốn, tăng hiệu quả và cảm giác không khí. Trước tiên chúng ta dựng một trục chính cho khung hình, sau đó đặt các điểm tương tác chính, giống như tàu điện ngầm phải có ga đi kèm. Vợ ơi, em có cơm như thế, đặt trên đường này và các vị trí song song hỗ trợ với nó. Ví dụ như ở đây và cả ở đây nữa. Khung hình có tính xu hướng, bao nhiêu nội dung cũng không bị lộn xộn. Sau đó thêm một trục phụ dẫn hướng bằng dây xích. Đúng như tên gọi, là để hỗ trợ trục dùng để tạo chút thay đổi cho khung hình. Sau khi điều chỉnh ánh sáng, chúng ta có thể thấy rất rõ ràng. Sự phân chia ánh sáng và bóng tối của nền đều phù hợp với trục phụ trợ này. Như vậy trọng tâm của khung hình đã được sắp xếp ổn thỏa. Cứ như cái ví của tôi bị cổ phần của tôi sắp xếp vậy. Sạch sẽ, rõ ràng. Đáng chú ý là nơi có ánh sáng mạnh nhất trong khung hình được đặt ở vị trí giao nhau của hai trục. Nói cách khác, nơi chúng ta nhìn thấy đầu tiên vừa vặn hướng về hai đạo cụ quan trọng nhất trong khung hình. Cách chơi nâng cao hơn là ánh sáng phản chiếu ở vị trí này vừa khéo làm sáng khuôn mặt của nhân vật nền. Vì vậy sau khi ánh mắt chúng ta rơi vào bức tranh, sẽ được dẫn dắt giữa các nhân vật, lưu luyến không rời, suy tư vẩn vơ, rất kích thích. Và ban đầu vì khoảng trống, phần chiếm lĩnh tầm nhìn. Sau khi thiết kế đã trở thành một cấu trúc chức năng giống như đèn pin, chỉ rõ trọng tâm của khung hình, vừa đáp ứng yêu cầu cứng của khung hình, vừa có tính uyển chuyển chủ quan. Vì trước đó thấy hai người, khoảng cách giữa họ chưa được rõ ràng, tổng thể hơi bằng phẳng, nên quyết định dùng khói và sừng quỷ đặt giữa khuôn mặt hai người để thêm chút chiều sâu và không gian. Tiện thể khắc họa chất liệu, khắc họa khá là tuyệt vời. Phóng to cho các bạn xem đây. Nếu mọi người muốn xem vài mẫu khắc họa chất liệu, cũng có thể bình luận hoặc gửi đoạn nói cho tôi biết. Hố đào nhiều rồi cuối cùng cũng sẽ lấp. Dù sao thì các thầy cô cổ phần của tôi cũng nói vậy. Họ bảo thế, mọi người khen nhau, khen mãi cũng ra một tương lai sáng lạn. Bắt đầu bổ sung vài chi tiết cuối cùng. Có chỗ có thể dùng cọ để tăng độ chính xác nhanh chóng, ví dụ như sợi xích ở đây, nhưng nếu đạo cụ trong tay cũng vẽ bằng cọ, sẽ thiếu xử lý thay đổi phối cảnh. Nên ở đây chọn dùng Blender để tạo mô hình 3D, rồi nhập vào trong khung hình. Cụ thể về tạo mô hình và xử lý các bước ở video trước rồi. Link để dưới video đó. Nếu bạn quan tâm thì xem thử, không xem thì lần sau có khi hết. Cuối cùng chỉnh ánh sáng, làm rõ chính phụ trong khung hình. Dùng cọ vẽ thêm một chút cảm giác không khí và bụi. Là bản thảo hoàn thành rồi, vẫn như cũ thôi. Có thắc mắc gì thì cứ bình luận nhé. Tìm tôi qua Đạn Pháo hoặc phòng livestream. Video hôm nay đến đây là hết. Tôi đi xem thử. Aoba đã có bản cập nhật chưa? Chúc mọi người đều có được đồ ăn ngon, cơm ngon chụt chụt. Nhưng chỉ nếu bạn đến